Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của Sentity Shop. Trong video này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cấu hình thiết bị Gateway MyPool IGW500 Series hoạt động ở mode Gateway Mode. Các dòng Gateway IGW500 Series của MyPool bao gồm 7 model đều có hai chế độ hoạt động là Gateway Mode và Controller Mode. Ở chế độ Gateway Mode thì các thiết bị MyPool IGW500 có thể hoạt động như một router để cân bằng tải các đường Internet và controller để quản trị hệ thống Wi-Fi. Gateway Mode thường được triển khai trong các hệ thống nhỏ, giúp chúng ta có thể giảm chi phí đầu tư thiết bị. Các thiết bị IGW500 có thể vừa cân bằng tải Internet, thực hiện các chức năng firewall cơ bản, quản trị tập trung Wi-Fi và một số mã có hỗ trợ PoE thì có thể thay thế switch PoE để cấp nguồn cho Wi-Fi hoặc camera luôn. Còn ở chế độ controller thì IGW500 chỉ đơn giản như một thiết bị quản trị Wi-Fi tập trung. Chúng ta thường sử dụng IGW500 trong các mô hình mạng lớn. Khi đó chúng ta sẽ phải đầu tư thêm hệ thống router hoặc firewall chuyên dụng. Việc cấu hình IGW500 ở chế độ controller thì mình đã có video hướng dẫn trên YouTube channel của Sentity Shop rồi. Các bạn có thể tham khảo nhé. Trong video này thì mình sẽ hướng dẫn cấu hình IGW500 hoạt động ở chế độ Gateway. Tất cả các mã sản phẩm IGW500 đều có IP mặc định là 192.168.100.254. Tất cả các cổng có nhãn màu xanh mặc định sẽ là cổng LAN thuộc giải 192.168.100.0/24 có DHCP server, còn cổng màu vàng sẽ là cổng WAN. Để truy cập vào IGW500 thì các bạn kết nối máy tính với một cổng LAN có nhãn màu xanh bất kỳ và cấu hình máy tính nhận IP động. Khi đó thì máy tính sẽ nhận IP thuộc giải 192.168.100.0/24 do IGW500 cấp xuống. Sau khi máy tính nhận IP thì các bạn mở trình duyệt web và truy cập vào IP 192.168.100.254 bằng giao thức HTTPS. Đăng nhập với tài khoản mặc định là SIS-ADM. Password mặc định là SIS-ADM_IGW500. Như vậy là chúng ta đã truy cập được vào giao diện web của controller. Cấu hình thì có nhiều cách, các bạn có thể vào từ menu để cấu hình các tính năng cần thiết. Tuy nhiên nếu các bạn đang triển khai mới thì các bạn có thể sử dụng tính năng Configuration Wizard của MyPool cho nhanh. Chọn kịch bản triển khai là Gateway Mode, nhấn Next. Trong tab Connection, đầu tiên thì các bạn sẽ cần khai báo cổng WAN. Mình đang cắm đường WAN nhà mạng vào cổng 1 nên mình sẽ chọn interface là GE1. Mode chuyển sang PPPoE. Một số đường mạng sẽ yêu cầu sử dụng VLAN 35 để quay PPPoE. Do vậy các bạn có thể hỏi nhà mạng. Nếu cần thì các bạn sẽ bật mục VLAN tag này lên và nhập VLAN 35 vào là được. Còn nếu không có VLAN tag thì bạn sẽ disable mục này lên. Nhấn Best Add. Các bạn sẽ nhập tài khoản PPPoE mà nhà mạng cung cấp vào đây. Nếu các bạn muốn truy cập vào IGW bằng IP WAN thì các bạn có thể tích chọn HTTPS và ping để bật hai dịch vụ này lên. Nhấn F. Chuyển sang tab LAN để cấu hình mạng LAN bên dưới. Tại đây thì các bạn sẽ cấu hình giải IP cho mạng LAN. Nếu có nhiều VLAN thì các bạn nhấn Add VLAN. Sau đó thì cấu hình IP làm gateway cho các VLAN này và bật dịch vụ DHCP để cấp IP cho VLAN là được. Mình sẽ cấu hình hai VLAN như mô hình.
Bên dưới sẽ có hai phần Untarget và Target. Các cổng trunking thì các bạn sẽ add vào Target port, còn các cổng access VLAN thì các bạn sẽ add vào Untarget. Như mô hình của mình thì cổng 2 sẽ là cổng trunking để nối xuống switch bên dưới, nên mình sẽ add cổng GE2 vào phần Target port của hai VLAN. Các cổng còn lại thì mình sẽ để mặc định là access vào VLAN 1. Khi đó thì các bạn kết nối máy tính với các cổng này thì sẽ nhận IP thuộc VLAN 1. Chuyển sang tab DNS. Các bạn sẽ cấu hình DNS cho IGW ở đây. DNS sẽ sử dụng cho IGW, còn DNS cấp cho người dùng thì chúng ta đã cấu hình trong phần LAN rồi. Chuyển sang tab NAT. Tích chọn cả hai VLAN để hai VLAN này sẽ được NAT khi truy cập ra ngoài Internet. Sau khi kiểm tra các thông tin chính xác thì các bạn nhấn Next để chuyển sang menu VLAN. Tại đây thì các bạn sẽ cấu hình SSID để cấp cho người dùng Wi-Fi. Mặc định có một SSID, các bạn có thể xóa đi. Nhấn S để thêm mới. Service name thì các bạn không được sử dụng dấu cách và dấu tiếng Việt. SSID là tên hiển thị khi người dùng kết nối Wi-Fi. Người dùng Wi-Fi thuộc VLAN 1 nên mình sẽ để mặc định. Authn chọn WPA2 Personal và nhập password vào. Nhấn Next. Network name thì các bạn đặt tên cho mô hình đang triển khai, có thể là tên khách hàng hoặc địa điểm lắp đặt. Trong Advanced Configuration, các bạn nhập địa chỉ Cloud MyPool vào nếu muốn quản trị trên Cloud. Các bạn có thể nhập tên miền hoặc IP đều được. Nếu nhập tên miền thì các bạn phải cấu hình DNS ở bước trước. Tên miền MMC Cloud Việt Nam sẽ là mypoolcloud.vn. Còn IP là 222.252.17.67. Nhấn Complete để hoàn tất. Như vậy là các bạn đã cấu hình xong toàn bộ tính năng cho hai mạng LAN có thể kết nối Internet. Sau khi hoàn tất thì các bạn có thể kiểm tra lại cấu hình đã thiết lập. Để kiểm tra phần quay PPPoE thì các bạn vào menu Wired Interface. Các bạn để chuột lên cổng GE1. Cổng này nhận IP WAN là chúng ta đã quay PPPoE thành công. Phần cấu hình VLAN và IP cho VLAN cũng trong menu này. Các bạn có thể sửa lại nếu có thay đổi. Ngoài ra thì các cấu hình liên quan đến NAT, root, DHCP server đều được IGW tự động cấu hình dựa trên các thông số mà các bạn đã thiết lập. Chỉ cần cổng WAN quay được PPPoE là client trong hai VLAN có thể truy cập được Internet bình thường mà không cần thêm cấu hình gì. Máy tính của mình đã nhận được IP thuộc VLAN 1 và có Internet. Đối với Wi-Fi thì chỉ cần Wi-Fi nhận được IP là có thể tự động join vào IGW. Trong mô hình của mình thì giải mạng cho Wi-Fi đang là VLAN 1 nên mình sẽ cắm AP vào switch thuộc VLAN 1. Các bạn có thể xem các Wi-Fi đã join trong menu Wireless, AP Management. Khi cắm Wi-Fi thì các bạn chờ một lúc cho Wi-Fi khởi động và nhận IP. Wi-Fi 1 này sẽ nhận IP thuộc VLAN 1 và tự join vào controller.
Sau khi join vào controller thì nó sẽ tự động tải cấu hình xuống để phát Wi-Fi. Các bạn có thể thấy Wi-Fi của mình đã phát SSID mà mình đã thiết lập trong wizard. Tất cả các cấu hình liên quan đến Wi-Fi sẽ ở trong menu Wireless. VLAN là nơi mà các bạn sẽ cấu hình SSID phát cho người dùng. Các bạn có thể tạo thêm SSID ở đây. STA Management là menu để các bạn theo dõi những người dùng đang kết nối Wi-Fi. Ngoài ra thì còn nhiều tính năng nâng cao, mình sẽ hướng dẫn các bạn trong một video khác. Ok, như vậy là mình đã hướng dẫn các bạn cấu hình đầy đủ các tính năng cơ bản trên thiết bị Gateway MyPool EGW500 Series hoạt động ở mode Gateway Mode để mạng LAN có thể hoạt động. Nếu các bạn có thắc mắc hay góp ý nào thì hãy để lại comment để mọi người cùng trao đổi nhé. Và đừng quên like, share cũng như là subscribe để ủng hộ mình nhé. Cảm ơn các bạn.